Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, hẳn chúng ta đã khá quen thuộc với Dược Lão, người đã giúp Tiêu Viêm ngày một trở nên cường đại rồi đúng không? Và ở video ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu một chút về Dược Lão các bạn nhé. Đầu tiên, Dược Lão chính là sư phụ của Tiêu Viêm. Ông tên thật là Dược Trần, xuất thân của ông từ Dược tộc, một trong 3 đại gia tộc của đại lục chuyên về luyện dược. Lúc còn trẻ, do không hoàn thành nhiệm vụ, bởi vậy ông đã bị trục xuất khỏi Dược tộc. Kể từ đó, Dược Lão tự đi trên con đường của mình. Thời gian trôi qua, rất nhanh ông đã trở thành cường giả danh tiếng, vang dội khắp Trung Châu. Thực lực của ông lúc đó là đấu tôn đỉnh phong. Còn về tài luyện dược, ông thậm chí đã đạt đến bát phẩm luyện dược sư. Và trong nhân gian, người đời thường gọi ông với cái tên Dược Tôn Giả. Không chỉ vậy, Dược Lão còn sở hữu cốt linh lãnh hỏa, bài danh thứ 11 trên bảng dị hỏa. Khi xưa, ông từng cứu mạng Phong Nhàn, và sau đó ông cùng người này lập ra Tinh Vẫn Các, một trong tứ các của Trung Châu, và trở thành người lãnh đạo đứng đầu. Đệ tử đầu tiên của ông là Hàn Phong, thế nhưng chỉ vì Dược Lão không cho hắn phần quyết, thêm vào đó là sự xúi giục của Mộ Cốt Lao, bởi vậy hắn đã hãm hại thầy mình, khiến Dược Lão lúc này chỉ còn lại phần hồn. Linh hồn của ông sau đó đã thu lại vào trong một chiếc nhẫn, và rồi sau đó nhờ có cơ duyên, Dược Lão đã gặp được Tiêu Viêm. Lúc đầu, ông chỉ định hút đấu khí của hắn để khôi phục thực lực linh hồn, nhưng sau đó, khi ông thấy được thiên phú và sự nỗ lực của Tiêu Viêm, ông đã quyết định nhận Tiêu Viêm làm đệ tử và đặt niềm tin vào người học trò thứ hai này. Ở trong phần 3, sau khi Tiêu Viêm sử dụng Phật Nộ Hỏa Liên để liều mạng cùng Mạc Thừa, Dược Lão đã sử dụng hết sức lực của mình để trợ giúp Tiêu Viêm, khiến hồn của ông rơi vào trạng thái ngủ say. Và sau khi ông rơi vào trạng thái ngủ say, Tiêu Viêm đã hết sức ân hận. Hắn tìm kiếm khắp đại lục với mục tiêu khôi phục linh hồn cho thầy của mình. Cuối cùng, nhờ có Tiêu Viêm tìm mọi cách giúp sư phụ, linh hồn Dược Lão cũng dần dần phục hồi. Sau đó, ông đã trở lại sát cánh bên Tiêu Viêm trong trận chiến đẫm máu giữa hắn và Vân Lam Tông. Tuy vậy, trong trận chiến đó, ông đã bị vụ hộ pháp bắt đi, lúc đó Tiêu Viêm đã hết sức thống khổ. Đối với hắn, Dược Lão không khác gì người cha thứ hai của mình, nhưng với thực lực của mình, lúc đó Tiêu Viêm cũng bất lực, hắn chỉ đành nhìn Dược Lão bị bắt đi. Và sau 4 năm Dược Lão bị giam cầm, Tiêu Viêm cuối cùng đã cứu được ông, tuy vậy sau đó hắn cũng bị trọng thương. Thời gian sau, Tiêu Viêm đã thành công điều chế thân thể cho Dược Lão. Trong trận chiến với Hồn Điện, tuy thân thể chưa khôi phục hoàn toàn, nhưng lúc này ông cũng là đấu tôn đỉnh phong. Cũng trong cuộc chiến này, thực lực của ông đã đột phá và đạt tới bán thánh. Sau đó một mình ông đã đẩy lui 2 vị tôn giả của Hồn Điện, cứu nguy cho Tinh Vận Các. Sau này, khi 4 thế lực lớn hợp lại, Dược Lão cũng được tôn lên làm minh chủ của Thiên Phủ Liên Minh. Trong những năm sau đó, Tiêu Viêm đã cho ông máu của Hoàng Tuyền Yên Thánh. Sau thời gian tu luyện, thực lực của ông cũng gia tăng đến nhất tinh đấu thánh. Khi ông cùng Tiêu Viêm trở về Dược tộc để tham gia đại hội luyện dược, thì nơi đây xảy ra biến lớn. Hồn tộc lúc này đã ra tay hủy diệt Dược tộc. Dược tộc lúc này chỉ còn lại 5 người, gồm Dược Lão, Tiêu Viêm, Thần Đồng Lão Nhân cùng Dược Thiên và Dược Linh. Lúc này cả 5 người cùng nhau chống lại hồn tộc, và trong trận chiến đó, Tiêu Viêm bằng vào sức mạnh hủy diệt, hắn cũng đã thành công đánh bại Hồn Thiên Đế. Có thể nói, Dược Lão cũng là một nhân vật phong lưu đa tình với những mỹ nhân tuyệt sắc. Người thứ nhất là Huyền Y, một trong 3 đại cự đầu của Đàn Tháp, nhưng tiếc thay, Dược Lão đã không đáp ứng tình cảm của nàng. Người thứ hai là Thanh Tiên Tử, đại trưởng lão của Hỏa Tông. Mặc dù xinh đẹp là thế, nhưng cũng như Huyền Y, nàng cũng bị Dược Lão cự tuyệt. Có thể nói, Dược Lão không chỉ xuất chúng mà còn rất phong lưu đa tình, đúng không các bạn? Và video ngày hôm nay đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.